cánh hoa nhỏ xinh đón anh bình minh, giống như là ánh mắt lúc con chào đời. Đất là mẹ bên con, mưa là giọt sữa thơm, gió là lời ru con, mong cho con khôn lớn. Là màu xanh ngát ngát, là tia nắng mặt trời, là màu thắm dòng sữa cho sự sống sinh sôi, là hương thơm của đất, là hương của bầu trời, là tình yêu đẹp nhất mẹ dành cho con. Chân quý mẹ thiên nhiên.